Chiến thắng của Donald Trump trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2024 đã khiến Trung Quốc lo ngại về việc áp thuế bổ sung lên hàng hóa xuất khẩu sang Mỹ. Trump đã đe dọa áp thuế 60% trở lên đối với hàng hóa Trung Quốc, tiềm ẩn nguy cơ giảm kim ngạch xuất khẩu của Trung Quốc 200 tỷ đô la Mỹ và ảnh hưởng 1% GDP. Để ứng phó với tình huống này, chính quyền Trung Quốc dự kiến sẽ công bố một gói kích thích tài chính lớn vào thứ Sáu, bao gồm việc hoán đổi nợ của chính quyền địa phương, tái cấp vốn cho ngân hàng và phát hành trái phiếu đặc biệt để hỗ trợ bất động sản. Gói kích thích này dự kiến sẽ trị giá hơn 10.000 tỷ nhân dân tệ, 1,39 tỷ đô la Mỹ. Thị trường chứng khoán Trung Quốc giảm điểm sau khi Trump thắng cử, trong khi thị trường chứng khoán Mỹ tăng mạnh.